Bác sĩ ngoại khoa xuyên không vào tứ hợp viện. Em gái phụ trách tác động vật lý. Anh trai tạo ra bệnh nhân để cứu người rồi đòi tiền. Chủ yếu là tự sản tự tiêu. Trước cổng ngõ 95 phố Nam La Cổ, Lâm Tiểu Tiểu vây quanh con lợn rừng hơn 200 cân và đặc sản núi rừng. Nhưng mặt không đỏ, tim không đập nhanh. Anh ơi, đây là nhà chú hai sao? Em đói quá. Tiểu Tiểu, cứ đói đi. Ở viện này cứ nghe anh sắp xếp. Nếu có kẻ nào không có mắt thì cứ thông minh như lúc xử lý lợn rừng trên nồi ấy. Hai anh em vừa bước vào cửa, một lão già gầy gò liền lao ra, nhìn chằm chằm vào cái hòn đang bay trên vai Lâm Tiểu Tiểu. Đứng lại, hai đứa là ai? Định làm gì đấy? Là Tam đại gia phải không? Cháu là cháu trai của Lâm Ái Quốc ở hậu viện, tên là Lâm Văn Bân, dẫn em gái đến nương nhờ chú hai. Cháu trai của lão Lâm à? Đại viện chúng ta có quy định, nhiều đồ thế này vào viện là phải kiểm tra, xem con bé này cõng nặng chưa kìa. Tam đại gia tôi tâm địa lương thiện, thấy cháu cõng mệt nên giúp cháu chia bớt. Anh ơi, lão già này muốn cướp đồ ăn. Tam đại gia, ông già rồi cẩn thận cục xương sống đấy. Thứ này là để cứu mạng chú hai cháu. Nói nhảm gì thế? Ở đây tôi nói là được. Hay là anh nói là được? Tôi làm thế này là vì tốt cho anh thôi. Buông tay ra, xung quanh có mấy người hàng xóm đến xem náo nhiệt. Ai nấy đều giương cổ xem kịch, nhưng chẳng có ai ra mặt can ngăn. Tiểu Tiểu, vậy thì đưa cho Tam đại gia đi. Vừa dứt lời, Lâm Tiểu Tiểu lập tức buông tay. Chân tôi nát rồi. Nát bấy rồi. Lúc này, trong đầu Lâm Văn Bân vang lên một âm thanh. Điều kiện thỏa mãn. Hệ thống vật lý trị liệu thần cấp kích hoạt thành công. Kiểm tra bệnh nhân diêm phụ quý. Nguyên nhân bệnh, bệnh do tham lam gây ra. Tình trạng, gãy xương phức tạp. Phương án điều trị, nắn xương bằng tay siêu bạo lực. Tam đại gia, Trần ông là bị gãy xương phức tạp rồi. Đợi đưa đến bệnh viện xong, trong viện sẽ có thêm một ông què đấy. Tôi không thể làm người què được. Cháu có phương pháp gia truyền, chỉ là hơi đau một chút, ông phải nhịn đấy. Nhanh, nhanh chữa đi. Vẻ thư sinh trên mặt Lâm Văn Bân lập tức biến mất. Anh hai tay giữ chặt cổ chân diêm phụ quý, mạnh bạo đẩy một cái. Lần này không có thuốc tê, đau là chuyện đương nhiên. Điều trị thành công, nhận phần thưởng. Điểm phú cường nhân 5, điểm công đức vàng. Xong rồi, xưởng đã nối xong, nằm nghỉ 10 ngày nửa tháng là có thể xuống đất. Nói xong, anh đưa tay về phía diêm phụ quý đang nằm dưới đất. Làm cái gì? Chính cốt cộng thêm phí thăm khám, tổng cộng là 5 đồng. Đưa tiền mặt hay là viết giấy nợ? Tất cả mọi người đều ngẩn ngơ. Đầu tiên làm gãy chân người ta rồi chữa khỏi, xong xuôi còn đòi thu 5 đồng. Đây là đạo lý gì chứ? Thôi bỏ đi. Mọi người trong viện đều thở phào. Dù sao cũng cùng một viện, không chạy đi đâu được. Lát nữa nhớ mang sang cho cháu. Tiểu Tiểu, cầm đồ chúng ta về nhà thôi. Chỉ còn lại một sân người nhìn nhau ngơ ngác. Đây đâu phải đến nương nhờ, đây rõ ràng là hai diêm vương sống đã đến rồi. Lâm Văn Bân vừa đến cửa phòng khách, liền thấy chú hai Lâm Ái Quốc. Thở ra thì nhiều mà hít vào thì ít. Em họ Lâm, Phương Phương 15 tuổi, mặt vừa đỏ vừa sưng. Người đã đỏ đến ngất đi rồi. Chú hai, Phương Phương. Ai đấy, số nhặng xị gì ở cửa thế? Lão già này chết rồi. Vừa hay cái nhà này sau này thuộc về nhà họ già chúng tôi. Đứa trẻ đói ngất rồi. Các người gọi đây là chăm sóc à? Tìm cho nó một nhà tử tế là để nó đi hưởng phúc. Nếu đám họ hàng nghèo các người đã đến rồi thì vừa hay đưa lão già này đi xử lý luôn. Ra rồi mà tôi thấy bà ngứa ra, thiếu đòn rồi đấy. Sao hả? Mày còn muốn động thủ à? Đến đây, mày đánh vào đây này. Mày động vào tao một cái xem. Hôm nay tao nằm đây ăn vạ cho mày chết luôn. Ba hiểu lầm rồi. Cháu là bác sĩ, chỉ trị bệnh chứ không đánh người. Ngón tay anh khẽ búng một cái, một luồng kinh lực vô hình bắn thẳng vào nách của giả Trương Thị. Phát hiện bệnh nhân ác tính. Bệnh trạng, tuyến giáp, chứng cuồng loạn vô cớ. Bệnh ngứa da cấp tính, tâm địa độc ác, phương án điều trị. Phóng đại huyệt đạo. Dạ Trương Thị cảm thấy như bị muỗi đốt một cái. Một cơn đau thấu xương đột ngột bùng phát. Tiểu Tiểu, bà già này chắc là mệt rồi. Em mời bà ấy ra khỏi nhà chú hai của chúng ta đi. Nhớ là nhẹ tay một chút nhé. Em nghe lời anh hai. Lâm Tiểu Tiểu một tay xách giả Trương Thị lên, như xách một con gà con đi ra ngoài ngưỡng cửa. Anh bảo là phải nhẹ tay phát một mà. Xử người rồi, Đồng Húc ơi, lão già ơi, mọi người mau đến đây đi. Đám xúc sinh này định xử người rồi. Hô, bà già Trương này diễn cũng giống quá đi. Sao kêu gào như chọc tiết lợn thế kia? Đúng đấy, thế này là muốn ăn vạ à? Cũng quá không biết xấu hổ rồi. Tôi bảo này bà chị, bà làm thế này hơi quá rồi đấy. Mau đứng dậy đi, đừng ở đây làm xấu mặt nữa. Tôi không giả vờ, tôi đau thật mà. Điều trị thành công, nhận phần thưởng, một lá bùa xui xẻo đặc cấp, điểm tích lũy. Ồn ào cái gì mà ồn ào? Đêm hôm khuya khoắt còn biết xấu hổ không, vị huynh đệ này? Nhưng mẹ chồng tôi đã ngần này tuổi rồi. Sao anh có thể xuống tay được? Mẹ góa con cô chúng tôi biết sống sao đây? Thằng nhóc nhà họ Lâm, chuyện hôm nay phải mở hội nghị toàn viện để xử lý nghiêm.
Bồi thường, nhất định phải bồi thường, ít nhất cũng phải 200 đồng, còn phải dập đầu nhận lỗi với giả đại má. Nếu không trụ ra ta sẽ phế chú mày. Tiểu Tiểu, canh cửa. Ai dám vào thì ném thẳng ra ngoài. Rõ ạ. Trong phòng, kim châm trên tay Lâm Văn Bân nhanh chóng hạ xuống. Phát hiện bệnh nhân ác tính. Bệnh trạng của Lâm Ái Quốc. Trúng phong liệt nửa người. Gãy xương, sai khớp, suy dinh dưỡng, phương án điều trị, châm cứu hồi dương. Dưới sân, tất cả mọi người đều nhìn đến ngay người. Lâm Ái Quốc vốn dĩ giờ sống giờ chết méo sạch. Bỗng hít vào một hơi thật dài. Văn Bân, lão Lâm không phải đều nói là không xong rồi, chuẩn bị hậu sự sao? Đây đúng là thần y rồi. Mấy mũi kim xuống là người tỉnh lại luôn. Anh ơi, bọn họ không phải là người. Bọn họ thừa lúc anh không có nhà mà đánh bố em, còn cắt cả thuốc của bố em nữa. Nhà họ già đã nhận 50 đồng tiền sính lễ của tên ngốc làng bên. Định đem bán em sang đó. Tên ngốc đó đã đánh mất 2 đời vợ rồi. Nhất đại gia còn ấn tay em bắt điểm chỉ. Nói đây là vì tốt cho em. Lời này vừa nói ra, toàn sân viện chìm vào im lặng chết chóc. Khuôn mặt già nua của Dịch Trung Hải biến thành màu gan heo. Vừa xấu hổ vừa giận dữ. Tần Hoài Như cũng thế, sợ đến mức mặt trắng bệch. Điều trị thành công, nhận phần thưởng, tờ đại đoàn kết nhân 1, 10 tờ, gả mái già nhân 2 con. Điểm tích lũy 50, bệnh nhân vẫn cần điều trị thêm. Hãy cố lên, còn thiếu 35 điểm nữa là có thể rút thưởng. Đây chẳng phải là điểm được dâng tới tận cửa sao? Bán em gái tôi, hành hạ chú hai tôi, chiếm đoạt nhà cửa, hay cho một Nhất đại gia, hay cho một nhà họ già đáng thương. Nói bậy, Nhất đại gia đó là vì sự đoàn kết của đại viện. Tìm cho em gái mày một chỗ tốt để gả đi mà mày không biết ơn. Còn nói lời mỉa mai, đúng là không biết điều. Ngốc trụ gầm lên một tiếng, lao tới như một con bò điên. Tiểu Tiểu, người chú này, xương cốt hơi ngứa, gặp phải con lợn rừng da dày thịt béo thì nên giãn xương cốt thế nào? Còn nhớ không? Anh đã dạy rồi, phải đập gãy từng tấc xương. Thịt mới ngấm vị. Tứ học viện đột nhiên yên tĩnh lại. Sự im lặng đáng sợ. Anh ơi, con lợn rừng này sao nhẹ thế nhỉ? Có phải là chưa ăn no không? Tiểu Tiểu, anh dạy em thế nào? Đó là chú ngốc trụ, không phải lợn rừng. Phát hiện bệnh nhân tiềm năng, nguyên nhân bị nghén, trúng độc. Tổn thương mô mềm, gãy xương kín 2 xương sườn, kèm theo biến chứng chấn động não nhẹ, thiếu hụt thân não nghiêm trọng, hội chứng liếm cầu nặng. Phương án điều trị, nắn chỉnh bạo lực. Bây giờ còn ai thấy quy tắc nhà tôi là sai không? Hoặc là còn ai thấy người không thoải mái, muốn tôi và em gái giúp giãn xương cốt không? Trong viện im phăng phắc. Ngay cả giả Trương Thị vừa nãy còn khóc lóc thảm thiết, lúc này cũng bị bịt miệng lại, sợ bị hai anh em hung thần này để mắt tới. Từ hôm nay, bầu trời tứ hợp viện này đã đổi thay rồi. Lâm Tiểu Tiểu ngồi xổm trước mặt ngốc trụ vừa bị mình quăng bay, chọc chọc vào bụng hắn. Anh ơi, con lợn này sao không kêu hừ hừ nữa rồi? Xử người rồi, ban ngày ban mặt hành hung. Lão Lưu, mau đi gọi khoa bảo vệ đến, gọi người bắt 2 tên bạo đồ này lại. Ngốc trụ, anh tỉnh lại đi, mẹ góa con cô chúng tôi đều trông cậy vào anh đấy. Lưu Hải Trung vừa định nhấc chân, Lâm Văn Bân đỡ ngốc trụ dậy, ngón tay đặt lên cổ tay hắn. Khoan đã, Nhất đại gia, ông muốn ngốc trụ bay màu thì cứ việc đi gọi người. 2 xương sườn bị gãy, mảnh xương vỡ đã đâm vào lá phổi. Ông chỉ cần chậm chế 3 phút nữa. Nguyên nhân ngốc trụ chính là do ông trì hoãn thời gian cấp cứu. Ông chính là hung thủ. 4 chữ hung thủ gây án như búa tạ nện vào lòng Dịch Trung Hải. Nhưng tôi là bác sĩ, không thể thấy chết mà không cứu. Chỉ là vết thương của hắn quá nặng, thủ pháp điều trị không quyết liệt một chút thì không được. Ông là trụ cột của viện này, người này cứu hay không cứu, trách nhiệm này ông có gánh không? Không cứu thì tôi là hung thủ, cứu mà xảy ra chuyện thì trách nhiệm vẫn là của tôi. Dịch Trung Hải cảm thấy mình như bị nướng trên lửa. Cứu, anh cứu cho tôi. Gió à, nhịn một chút, không dùng thuốc tê thì nhanh khỏi hơn. Giây tiếp theo, đôi tay Lâm Văn Bân hóa thành tàn ảnh, vỗ nhanh liên tiếp lên người ngốc trụ, kéo giãn nắn lại. Tiếng xương cốt về vị trí cũ vang lên rắc rắc liên hồi. Tần Hoài Như sợ đến mức ngã ngồi xuống đất. Giả Trương Thị rụt cổ lại, đến giám cũng không dám thả. Ngay khi mọi người đang nín thở chờ đợi, ngốc trụ nôn ra một ngụm máu bầm rồi hoàn toàn ngất lịm đi. Điều trị thành công, nhận phần thưởng, 1 bình sữa bò, 2 cân thịt nạc. Điểm tích lũy. Nhất đại gia, mạng của ngốc trụ giữ lại được rồi. Phí cấp cứu 30 đồng, phí nắn xương 20 đồng, phí tổn thất tinh thần cho bộ quần áo này của tôi thì thôi bỏ qua. Tổng cộng 50 đồng, anh ta đang ngất, ông cứ trả trước đi. Tay của Dịch Trung Hải run lẩy bẩy giữa không trung. Đưa đây cho tôi, xong rồi, hiểu lầm đã được giải tỏa. Mọi người giải tán đi thôi. Khoan đã, chuyện tiền nong xong rồi, nhưng chuyện con người thì vẫn chưa nói xong đâu. Lâm Văn Bân, có thể tha cho người thì hãy tha. Cậu đừng quá đáng quá. Quá đáng, vừa nãy Phương Phương nói có người nhận 50 đồng, ép con bé điểm chỉ để bán nó cho tên ngốc làng bên. Nhất đại gia, bà già không định cho một lời giải thích sao? Những người hàng xóm vừa định giải tán lập tức dừng bước, ánh mắt đã thay đổi. Nói bậy,
Tôi tìm cho nó một nhà tử tế để hưởng phúc là đang làm việc thiện. Lòng tốt của tôi bị coi như lòng lang dạ thú. Trời cao ơi, tôi không sống nổi nữa rồi. Làm việc thiện, Lâm Văn Bân mở tờ thiệp hỷ tìm được trong nhà ra. Đã là chuyện hỷ thì để tôi đọc to tờ thiệp hỷ này lên nhé. Người lập khế ước Lâm Phương Phương nhận của Tần Đại Bảo 50 đồng xính lễ. Tự nguyện về làm dâu nhà họ Tần để sung hỉ. Sống là người nhà họ Tần, mất là mai nhà họ Tần. Dù thương tật hay qua đời đều do thiên mệnh, không liên quan đến nhà mẹ đẻ. Cuối cùng còn có cả chữ ký của nhất đại gia ông nữa. Không sai chứ, thương tật hay qua đời đều không liên quan đến nhà mẹ đẻ. Cái này gọi là hôn thư sao? Đây rõ ràng là văn tự bán thân. Tên Tần Đại Bảo đó, hai người vợ trước, một người bị đánh mất, một người bị đánh đàn. Gọi là làm việc thiện tích đức đấy à? Hơn nữa, chú hai và em gái tôi có quan hệ gì với các người đâu. Tôi không biết gì cả. Tôi chỉ là người môi giới thôi. Bây giờ là 8 giờ rưỡi tối, đồn công an chắc vẫn có người trực ban. Ban ngày ban mặt lừa gạt, cưỡng ép con cái của cựu binh, khiến người ta tức giận, bán cho tên ngốc có tiền án xử lý người. Đây gọi là bắt cóc phụ nữ, hãm hại quân thân. Nhất đại gia, cái bát sắt thợ bậc 8 của ông còn muốn giữ không? Cái thân già này của ông đủ ăn mấy viên kẹo đồng. Dịch Trung Hải đầu gối mềm nhũn, suýt thì quỳ xuống. Đừng báo quan, cầu xin cậu đấy. Giả Trương Thị nghe thấy từ kẹo đồng, sợ đến mức bò dạp dưới đất dập đầu lìa lịa. Tiểu, cộng chú hai lên. Chúng ta đi đồn công an nhận bằng khen cho nhất đại gia nào. Gió ạ, đừng. Chúng ta hòa giải riêng đi, điều kiện gì tôi cũng đồng ý hòa giải riêng. Đúng, đừng báo án, thế nào cũng được. Được thôi, sau này còn làm hàng xóm, cúi đầu không thấy ngẩng đầu thấy. Thứ nhất, 50 đồng xính lễ trả hết cho người ta. Thứ hai, phí tổn thất tinh thần và dinh dưỡng cho em gái tôi. Hai nhà các người mỗi nhà đưa 100 đồng. Thứ ba, chính là chuyện này khiến tôi bực mình. Tôi tạm thời giữ bằng chứng này trong tay. Cả đời này sẽ bị thằng nhóc này đè đầu cưới cổ mất thôi. Sao, có ý kiến gì à? Không có ý kiến. Con đủ tiền rồi mang vào đây. Lâm Văn Bân chẳng buồn nhìn đám người này thêm một lần nào nữa, quay người vào nhà bắt mạch cho chú hai. Cơ thể bị suy nhược quá lớn, vừa đói vừa giận. Phiền phức nhất là xương chân bị gãy nắn lệch chèn ép dây thần kinh. Không lâu sau, cửa gỗ đã bị gõ vang. Đây là 150 đồng phí thuốc men của ngốc trụ. Còn về mẹ quá con cô nhà họ Giả, cậu cũng đừng ép quá chặt. Giả Trương Thị nhân cơ hội ngồi phịch xuống đất, nước mắt muốn chảy là chảy ngay. Trời cao ơi, tôi không sống nổi nữa rồi. Đồng húc đi sớm quá. 100 đồng này là anh muốn ép chết cả nhà tôi à? Tiểu Lâm, mắt mọi người đều sáng như gương đấy. Số tiền này miễn đi, sau này để nhà họ Giả giúp cậu làm việc vặt. Lâm Văn Bân đi đến trước mặt Giả Trương Thị. Mày muốn làm gì? Định đánh cả người già à? Tôi không đánh bà, vì sợ bẩn tay. Tôi chỉ muốn hỏi một chút, đế giày chân phải của bà sao đột nhiên cao hơn chân trái một đoạn thế? Tôi lót thêm miếng lót giày. Miếng lót giày này của bà nếu lấy ra, em là có thể mua được nửa cái tứ hợp viện này đấy. Tiểu, anh bảo bà ta cởi giày. Bà không cởi thì tôi giúp bà. Nhưng tay tôi vụng về lắm, lỡ như giật luôn cả gót chân bà ra thì bà đừng có đổ tại tôi. Giả Trương Thị run rẩy cởi chiếc giày bên phải ra. Lâm Văn Bân tìm thấy một lớp giấy dầu dưới đế giày, bóc ra, bên trong là một cuộn những tờ đại đoàn kết dày cộp. Đám đông lập tức nổ tung. Bà già này là phú bà ẩn danh à? Mẹ chồng bình thường ngày nào cũng than nghèo kể khổ, hóa ra tiền đều dẫm dưới chân cả. Đó là tiền dưỡng già của tôi, đó là mạng của tôi. Xính lễ 50, phí thuốc men của Phương Phương 100, chỗ còn lại trả bà. Cùng lúc đó, ngón tay Lâm Văn Bân khẽ cử động, bùa xui xẻo đặc cấp có hiệu lực. Giả Trương Thị thấy tiền quay lại, trên mặt vừa lộ ra một tia vui mừng. Đột nhiên trên mái hiên nhà, một cái tổ yến cũ bỏ hoang nhiều năm bị lỏng ra, rơi trúng đầu Giả Trương Thị. Bà ta trợn tròn mắt, cắm đầu vào chậu nước rửa chân chưa đổ của Lâm Phương Phương. Tích lũy được 10 điểm, còn thiếu 15 điểm nữa. Anh ngẩng đầu nhìn chằm chằm vào Lưu Hải Trung. Nhị đại gia, vừa nãy ông cứ phụ họa theo, cảm giác chính nghĩa mạnh mẽ quá nhỉ. Vậy chúng ta bàn một chút, mấy cái chuồng gà xây trái phép nhà ông nhé. À, Tiểu Lâm này, có chuyện gì mai bàn không được sao? Nhị đại gia, cái chuồng gà này nhà ông xây khéo thật đấy. Lâm Văn Bân đi thẳng đến cạnh chuồng gà. Chuồng gà này không dùng ván gỗ nát, mà dùng từng miếng tôn dày. Anh chỉ vào một dải dầu đóng trên miếng tôn. Nhị đại gia, cái dầu đóng trên này ông có nhận ra không? Sắt vụn tôi nhặt được, cậu quản được chắc? Nhặt được, thế chịu nhiệt đặc biệt của nhà máy cán thép Hồng Tinh. Đây là vật tư chiến lược đấy. Nhị đại gia, ông dạy cho mọi người cái này với. Làm sao mà nhặt được thứ này ở trạm phế liệu vậy? Hay phải gọi cái này là trộm cắp tài sản quốc gia? Lão Lưu, ông hồ đồ quá. Sai lầm nguyên tắc thế này sao ông có thể phạm phải? Chuyện này tôi không biết, không liên quan đến tôi. Lưu Hải Trung bủn rủn cả chân, bắt đảo liên hồi rồi nảy ra ý định. Ái chà, tôi không xong rồi. Huyết áp tôi tăng cao rồi. Bố làm sao thế? Đừng làm con sợ. Phát hiện bệnh nhân Lưu Hải Trung. Bệnh trạng, nghiện quyền lực, cao huyết áp ảo, hội chứng giả vờ ăn vạ. Phương án điều trị, hạ áp vật lý, lực tác động nhân 5 lần, kèm theo hiệu ứng tỉnh táo tinh thần.
chỉ thấy Lâm Văn Bân tiến đến trước mặt Lưu Hải Trung, giáng một cái tát này lửa, khiến cả viện đều ngây người. Đừng vội, tôi là bác sĩ. Nhị đại gia đây là do quá nóng này, não bị thiếu máu, lúc này tuyệt đối không được ngủ. Ngủ một cái là có thể bị xuất huyết não ngay. Thức tỉnh vật lý. Lâm Văn Bân miệng thì nói cứu người, nhưng tay thì không dừng lại chút nào. Lưu Hải Trung vốn là giả vờ ngất, nhưng mấy cái tát này giáng xuống là đau thật. Đừng đánh nữa, tôi ổn rồi. Tôi thực sự ổn rồi. Lâm Văn Bân, đồ nhóc con, mày đây là trả thù riêng. Lưu Hải Trung vừa định nổi khùng, cái chuồng gà đã bị cô nhóc có sức mạnh kỳ lạ dùng tay không bóp nát thành của cầu sắt. Đừng đánh nữa, tôi ổn thật rồi. Lâm Văn Bân lúc này mới dừng động tác tay lại. Được rồi, xem ra liệu pháp thức tỉnh của tôi hiệu quả khá tốt. Lúc nào phải viết một bài luận để phổ biến mới được. Âm thanh thông báo của hệ thống vang lên. Hòa giải thành công, nhận phần thưởng, 1 cân đường đỏ. Điểm tích lũy. Tiểu Tiểu, anh hai bảo này, nhị đại gia cơ thể không khỏe, nhưng cái công trình trái phép này vẫn phải dỡ bỏ. Nếu cái chuồng gà này là tôn của công quỹ, chúng ta phải giúp nhị đại gia thu hồi một chút. Lâm Tiểu Tiểu nhìn một cái chuồng gà bằng tôn đóng đinh tán chắc chắn đó lại bị bẻ cong. Nhìn Lưu Hải Trung đang giờ sống giờ chết. Em hiểu rồi, anh muốn em giúp nhị đại gia dỡ nhà. Lưu Hải Trung thót tim một cái, dâng lên một dự cảm chẳng lành. Cái chuồng gà này tôi dùng đinh tán từng cái một, đóng chết vào tường rồi. Con nhóc con này thì làm được gì? Cô bé tiến đến trước chuồng gà, hừ, xé ra từ giữa. Xé từ giữa cho gọn, làm nhanh gọn nhé, gió ạ. Kèm theo một tràng âm thanh chói tai. Miếng tôn cứ thế bị con bé dùng sức xé toạc làm đôi từ chính giữa. Dùng sức vào một cái chuồng gà đã bị vò thành một khối sắt đặc cứng ngắc. Dỡ xong rồi, tôn này hơi cứng. Mỏi tay quá, anh thổi cho em với. Trong viện hoàn toàn im hơi lặng tiếng. Đống quần Lưu Hải Trung một mảng ướt át. Ông ta tè ra quần rồi, đây đâu phải đến nương nhờ. Đây rõ ràng là hai Diêm Vương sống đã đến rồi. Một mặt cười nham hiểm, một nữ bảo vương. Nhị đại gia, số tôn của công quỹ này cháu sẽ nộp lên giúp ông. Ông không có ý kiến gì chứ? Không có ý kiến, là của cậu hết. Cầm đi hết đi. Vậy chuyện này chúng ta sẽ không báo cáo lên trên nữa. Giải quyết nội bộ, nhưng vừa nãy làm em gái cháu sợ hãi. Mấy con gà này cũng bị kinh động. Em là sau này cũng không đẻ trứng được nữa. Gà trong chuồng, cứ coi như bồi thường cho chú hai cháu tầm bổ vậy. Nhị đại gia thấy thế có được không? Được, quá được luôn. Phải bồi thường chứ, cho cậu hết. Vậy thì cảm ơn nhị đại gia nhé. Nhị đại gia thật hào phóng. Tiểu Tiểu bắt gà xong việc. Tuyệt quá, tối nay có thịt ăn rồi. Hai anh em xách con gà hiên ngang đi về phòng. Trong phòng, chân mày Lâm Văn Bân nhíu chặt lại thành một cục. Chân của chú hai cần phải phẫu thuật. Tôi đang thiếu thuốc mê và nước sát trùng quan trọng nhất. Lâm Văn Bân nghĩ đến vỏ rượu muộn đảo lưu dấu trong nhà ngốc trụ. Xem ra lát nữa phải đi tìm vị chiến thần tứ hợp viện đó nói chuyện chút rồi. Tiểu Tiểu, trông chừng chú hai và em Phương Phương nhé. Anh đi đâu thế? Sang trung viện tìm ngốc trụ mượn ít đồ. Nhà ngốc trụ ở trung viện. Ngốc trụ hiện đang nằm, khắp người đau nhức. Bỗng nhiên có tiếng gõ cửa. Ai đấy? Đến đưa tang à? Là tôi, Văn Bân đây. Thằng danh này còn dám tự dẫn xác đến cửa. Là Văn Bân à? Khách quý, mau vào nhà đi. Lâm Văn Bân vừa mới vào phòng, cánh cửa sau lưng đã bị ngốc trụ khóa lại. Thằng danh, đã không có đứa em gái sức mạnh phi thường của mày ở đây. Để xem ai bảo vệ được mày. Ở phòng bên cạnh, Tần Hoài như đang vểnh tai lên nghe lén. Đợi bên trong truyền ra tiếng thét thảm thiết của Lâm Văn Bân. Tôi sẽ xông vào làm người tốt để can ngăn. Vừa khiến ngốc trụ nợ mình cái ân tình, lại vừa xem được trò cười của nhà họ Lâm. Ngốc trụ tóm lấy Lâm Văn Bân, định nhấc bổng anh lên rồi quẳng xuống đất. Nhưng chân Lâm Văn Bân thậm chí còn chẳng buồn nhích. Phát hiện bệnh nhân Hà Vũ Trụ, triệu chứng trúng độc, khuynh hướng bạo lực, đầu óc không bình thường. Phương án điều trị, phong tỏa dây thần kinh. Lâm Văn Bân giẫm một cái lên chân ngốc trụ. Tiếp đó ngón tay điểm nhẹ một cái trên người ngốc trụ. Thân thể ngốc trụ trực tiếp đờ ra. Chuyện gì thế này? Sao mình không cử động được nữa rồi? Đây là thuật pháp gì vậy? Điều trị thành công, nhận thưởng, bình xịt KTX1. Bộ dụng cụ làm sạch vết thương vô trùng X1. Đồng chí Hà Vũ Trụ, xem ra chứng tăng động của anh không nhẹ đâu. Tôi sẽ làm người tốt tặng anh một gói trị liệu an thần. Vò rượu muộn đảo lư trong phòng này coi như là phí khám bệnh vậy. Ôm vò rượu quay về hậu viện. Lâm Văn Bân bắt đầu phẫu thuật. Con dao mổ đổi từ hệ thống trong tay lướt đi thoăn thoắt. Nhiệm vụ hoàn thành, nhận thưởng, thuốc kháng viêm cấp cao X1. Điểm tích lũy hiện tại đã đạt 100%. Chúc mừng tốc độ. Điểm đã đầy, có mở vòng quay chỉ tôn trong người mới không? Kịch 2 giờ mới bắt đầu. Sáng sớm hôm sau, nhị đại gia bị dọa đến mức tè ra quần. Ngốc trụ bị điểm huyệt đứng phạt. Tin tức suốt cả đêm, lập tức truyền khắp cả viện số 95. Trước viện, Diêm Phụ Quý lôi từ dưới gầm giường ra một chai nhị a đầu còn dư. Sốt của nên pha thêm hơn nửa chai nước lã, xách chai rượu đi về phía hậu viện.
Dù sao mình cũng là tam đại gia trong viện, mang lễ vật hậu hĩnh đến cửa. Lâm Văn Bân kiểu gì cũng phải trả lại con gà cho mình chứ. Tam đại gia, hôm nay gió nào thổi ngài đến đây vậy? Nghe nói anh bạn họ Lâm đã tỉnh, tôi thay mặt cả viện đến thăm hỏi. Trong nhà cũng chẳng có đồ gì tốt. Chút rượu này mang cho anh bạn họ Lâm uống cho ấm người. Lâm Văn Bân liếc nhìn một cái, chỗ rượu đó loãng chẳng khác gì nước lã. Tam đại gia đến thật đúng lúc, tôi cũng đang muốn tính sổ với ngài đây. Ngài xem, cái khăn gối lần trước nắn khớp chân cho ngài. Tiền có phải là nên đưa rồi không? Còn chai rượu này coi như là tiền lãi, ngài thấy sao? Nụ cười của Diêm Phụ Quý cứng đờ trên mặt. Tôi muốn lừa con gà của cậu. Cậu lại muốn tống tiền tôi 5 đồng, chuyện này không giống như mình nghĩ chút nào. Đúng lúc này, Hứa Đại Mậu đang xem náo nhiệt ở ngoài cửa, mắt sáng rực lên. Lâm Văn Bân này đúng là một kẻ tàn nhẫn. Có thể khiến ngốc trụ không thể nhúc nhích, người có thể khiến Diêm Phụ Quý phải ngậm đắng nuốt cay, đó chính là người anh em kết nghĩa của Hứa Đại Mậu tôi. Tiểu Lâm à, sống chung một viện mà bàn chuyện tiền nong thì sứt mẻ tình cảm lắm. Rượu này của tôi là nhị a đầu chính hiệu đấy. Tình nghĩa này chẳng lẽ không đáng giá 5 đồng sao? Tam đại gia, chuyện nào ra chuyện đó. Tay nghề này của tôi, thu của ngài 5 đồng đã là giảm giá rồi. Tất nhiên nếu ngài thật sự không muốn trả cũng được. Đã là mua bán không thành, thì chúng ta phải trả hàng. Tôi có cái tật này, việc nào chưa thu tiền thì phải trả nó về trạng thái cũ. Ngài yên tâm, tôi chỉ cần rắc một cái, bảo đảm sẽ bẻ lại y hệt như lúc đầu cho ngài. Khôi phục chẳng phải là bẻ gãy chân tôi sao? Thằng danh này trông thư sinh, mà tâm địa độc ác thật. Tôi trả không được sao? Tiền đưa cho cậu đây, nợ nần xóa sạch. Diêm Phụ Quý vừa mới rời đi, thì ngay sau đó Hứa Đại Mậu đã tới. Thần Y Lâm ái chà, cuối cùng cũng được gặp ngài rồi. Hứa Đại Mậu bí mật tiến lại gần, làm như mật vụ gặp nhau ngoài đường vậy. Thần Y Lâm, tôi tiết lộ cho ngài một chút. Ngài đừng nhìn Dịch Trung Hải lúc nào cũng mở miệng là nhân nghĩa đạo đức. Thực chất trong lòng đen tối lắm. Năm xưa cha của ngốc trụ bỏ trốn, tiền trợ cấp của nhà máy đưa cho đều bị Dịch Trung Hải chặn lại hết rồi. Còn cả Long Lão Thái Thái ở hậu viện nữa, suốt ngày rêu rao mình là thân nhân liệt sĩ. Dạ thôi, bà ta chỉ là một bà già lừa đảo. Lâm Văn Bân đột ngột ra tay, lập tức nắm chặt lấy cổ tay Hứa Đại Mậu. Người quân tử không nói lời mờ ám, anh muốn mượn tay tôi để xử lý ngốc trụ chỉ là cái cớ. Muốn cầu một đứa con trai mới là mục đích thật sự của anh hôm nay đúng không? Sắc mặt phù nề, vô lực, đây là thận thủy đã cạn. Còn về căn bệnh ư, có phải lúc còn trẻ luôn bị người ta tác động vào chỗ hiểm không? Đầu gối Hứa Đại Mậu mềm nhũn, quỳ sụp ngay xuống đất. Thần Y, ngài đúng là sống thần tiên mà. Ngài cứu tôi với, Hứa Đại Mậu tôi không thể tuyệt tự được. Chỉ cần có thể khiến tôi có người nối dõi, tôi làm trâu làm ngựa cho ngài cũng được. Phát hiện bệnh nhân. Hứa Đại Mậu, triệu chứng, tinh trùng yếu, tính cách tiểu nhân. Phương án điều trị, châm cứu hồi dương, trị liệu tâm lý. Ngồi xuống đi, tôi phải châm cứu. Lâm Văn Bân nhắm chuẩn huyệt đạo. 2 cây kim bạc, châm vào 2 vị trí trên người Hứa Đại Mậu. Hứa Đại Mậu đau đến mức hít khí lạnh liên tục. Một luồng nhiệt đã lâu không thấy đột ngột dâng lên từ bụng dưới, trong nháy mắt xông khắp toàn thân. Bệnh này của anh có thể trị, nhưng có thứ gì đó đã phá hỏng vận may của anh. Xét về khí vận, ngốc trụ này bẩm sinh đã mang một luồng sát khí. Chỉ cần anh ta còn đắc thế ở trong viện ngày nào, thì anh vĩnh viễn không thể ngóc đầu lên nổi trước mặt anh ta. Hạt giống của anh đương nhiên sẽ không thể nảy mầm. Hứa Đại Mậu ngẩn cả người ra. Đáng ghét, cái thằng rùa con ngốc trụ đó, thật đáng ghét. Thù mới nợ cũ, cộng thêm chuyện nối dõi tông đường đại sự này, lập tức bùng nổ trong lòng anh ta. Đúng, không sai, chắc chắn là vậy rồi. Từ nhỏ đến lớn, cứ hễ có ngốc trụ ở đó, Hứa Đại Mậu tôi chưa bao giờ được yên ổn. Chỉ cần ngốc trụ ngã xuống là tôi sẽ có con trai. Hứa Đại Mậu lại quỳ xuống trước mặt Lâm Văn Bân. Thần Y Lâm, nghe một lời của ngài còn hữu ích hơn ăn cơm 10 năm. Sau này ngài chỉ cần một lời, Hứa Đại Mậu tôi dù lên núi đao xuống biển ên. Anh bảo tôi xử ai tôi xử người đó. Nếu không tiễn cái tên khắc tính ngốc trụ này đi, tôi thề không làm người. Điều trị thành công nhận được phần thưởng gói thuốc bổ. Điểm tích lũy 20, hiện tại là 120 trên 100, thông báo điểm đã đầy. Có thể mở vòng quay trí tôn. Quay 10 lần liên tiếp chắc chắn ra vật phẩm kỹ năng và truyền thuyết hoàng kim. Hiện đã tích lũy thực lực để bùng nổ cực đại. Hai anh em chỉ là hầm một con gà, mà khiến đám cầm thú tứ hợp viện mất ngủ cả đêm. Anh ơi, thơm quá đi mất. Mùi thơm này gió bấc vừa thổi, cả tứ hợp viện đều ngửi thấy. Đúng là tạo nghiệp mà, nãy mà mình ở lại thêm chút nữa có khi được húp bát nước dùng rồi. Diêm Phụ Quý nằm trên giường trằn trọc, cơn buồn ngủ này tan biến sạch sành xanh. Phía sau là nhà Lưu Hải Trung. Nhà họ Lâm này thật không có tính tổ chức kỷ luật gì cả. Đêm hôm khuya khoắt làm thơm như vậy, đây là đang khoe khoang, là phá hoại sự đoàn kết của đại viện. Phía trung viện nhà họ Giả hoàn toàn loạn cả lên. Mẹ ơi, con muốn ăn thịt, con muốn ăn gà, không cho ăn con đập đồ đấy. Bổng Cạnh ngoan nghe lời đi ngủ đi. Mày có phải đồ vô dụng không? Mày đi bưng cái nồi về đây đi, đứng ngây ra đó làm gì? Không thấy cháu ngoan của tao thèm đến phát khóc rồi à? Cái đồ độc ác kia, có đồ ngon là chỉ biết ăn một mình, chẳng biết tiếp tế cho mẹ góa con cô chúng tôi gì cả.
Mẹ, sức tay của con nhỏ danh đó. Con mà qua đó lúc này là đi tìm đường đăng xuất đấy. Đồ vô dụng không dám đi. Nhà họ Lâm không được thì mày không biết tìm ngốc trụ à? Đúng rồi, còn có ngốc trụ. Tần Hoài Như vừa vào phòng ngốc trụ, một mùi khai nồng nặc xộc ra. Ngốc trụ vẫn giữ nguyên tư thế từ hôm qua, đứng một chân, mắt xích miệng méo, lại còn tè dầm ra quần, lại còn đứng suốt một ngày một đêm. Trụ. Cổ họng ngốc trụ phát ra tiếng hừ hừ muốn nói chuyện, nhưng không thốt ra được chữ nào. Tần Hoài Như lục lọi một hồi, trống không, tất cả đều trống không. Ngốc trụ phế rồi, cái kho lương của nhà họ Giả và túi xì dâu của bệnh viện đã bị Lâm Bân Bân phá hủy hoàn toàn. Tần Hoài Như tay không trở về nhà. Cơm đâu? Thịt đâu? Đùi gà của con đâu? Đồ lừa đảo, mẹ muốn con đăng xuất để mẹ ăn vụng đúng không? Bổng Cạnh, chú ngốc trụ. Tần Hoài Như vừa định giải thích, Bổng Cạnh há miệng cắn một cái thật mạnh. Buông ra, mau buông ra. Cắn hay lắm, cho nó hết vô dụng. Đến ngốc trụ cũng không lo xong. Ngon quá anh ơi. Bên ngoài sao ồn ào thế nhỉ? Đừng quan tâm, lũ chó điên đang cắn nhau đấy. Ngoài cửa lại vang lên tiếng khóc đánh trẻ con. Trước đây cứ hệ đánh con trước cửa nhà người ta là người ta sẽ cho đồ ăn. Vân Vân em ơi, thật sự là hết cách rồi. Có thể cho Bổng Cạnh một bát nước dùng không? Mấy câu thoại này ta dùng với ngốc trụ, lần nào cũng có tác dụng. Nhân lúc Tần Hoài Như giữ chân Lâm Văn Bân ở cửa trước, Bổng Cạnh trèo qua cửa sổ, định lấy trộm cánh gà trong niêu đất. Kết quả là cổ tay đã bị ai đó tóm chặt. Anh ơi, nhà mình có con chuột cống này. Con chuột này còn biết đi bộ nữa cơ. Con nhóc kia buông tay ra. Tin hay không tao xử lý mày luôn không? Anh trai bảo bắt được chuột không được xử lý ngay, mà phải chơi trò chơi với nó. Chuột con ơi, chúng ta chơi trò bay cao nào. Lâm Tiểu Tiểu tóm lấy Bổng Cạnh rồi quăng thẳng lên trời. Thả tao xuống. Bổng Cạnh, Tần Hoài Như hét lên định lao vào trong. 28, 29, 30, Dương, Lâm Tiểu Tiểu đột nhiên dừng động tác. Nửa cái bánh ngô nguội lạnh mà Bổng Cạnh vừa ăn vụng lộn nhào trong bụng. Anh ơi, con chuột này nôn rồi. Kinh quá đi, dừng tay lại. Bổng Cạnh chỉ là một đứa trẻ, cậu phải cho một lời giải thích. Nếu không chúng ta lên khoa bảo vệ. Đại gia, Bổng Cạnh đây là cậy cửa sổ trộm đồ. Là tôi thì tôi đã tống nó lên đồn công an lâu rồi. Hứa Đại Mậu, anh nói láo, trẻ con không hiểu chuyện. Thần Y Lâm Đại Lượng không đưa tên tiểu tặc này đi để lại vết nhơ. Chốt giá bồi thường 5 đồng. Nếu không tôi lập tức thay Thần Y Lâm đi báo án tố cáo Bổng Cạnh. Bổng Cạnh, mau xin lỗi đi. Hứa Đại Mậu, anh đây là tống tiền. Phải đó, giờ bác lên văn phòng phố đi, xem có phải họ còn tặng bằng khen cho kẻ trộm không. Dịch Trung Hải che đậy sự nung chiều bằng cách đưa ra chiều cuối cùng. Lão Lưu, Lão Diêm, thông báo cho cả viện. 10 phút nữa họp hội nghị toàn viện. Thần Y Lâm, anh xem tôi thể hiện thế nào. Tốt lắm, lát nữa họp tiếp tục phát huy. Gia trẻ lớn bé trong viện vây thành một vòng lớn, chỉ chờ xem màn xét xử đạo đức này. Lâm Vân Bân, tại viện chúng ta mấy chục năm văn hóa, sao lại lòi ra hạng người như cậu? Giả Trương Thị còn ngồi bệt xuống đất. Mặt trời lặn xuống núi rồi, trời tối om. Ông già ở Linh Thiêng hãy mau về đây. Cái lũ xúc sinh này làm loạn rồi. Các người mau đưa nó đi đi. Đại gia, bác đừng kích động quá. Cháu thấy sắc mặt bác không ổn đâu. Mặt đỏ bừng bừng, mắt có tơ đỏ. Đây là dấu hiệu điển hình của việc sắp đăng xuất vì tai biến đấy. Gần đây đúng là tôi hay bị run tay, cũng dễ bị hồi hộp. Chẳng lẽ mình có bệnh thật sao? Lâm Văn Bân, cậu bớt nói lời mê hoặc người khác đi. Hôm nay tôi phải thay mặt đại viện dạy dỗ cậu một trận. Ai dám động đến anh trai tao? Trong tay cô bé vẫn còn nắm mẩu xương gà ăn dở. Hai ngón tay khẽ bóp một cái, mẩu xương cứng đó trong tay cô đã biến thành bột mịn. Lão gia, xương của ông có cứng hơn cái này không? Chân Dịch Trung Hải mềm nhũn, ngã phịch xuống ghế. Mồ hôi chảy ròng ròng trên trán, không dám ho he một lời nào nữa. Cái này mà bóp vào cổ mình thì không phải là bột xương nữa, mà là tro cốt luôn rồi. Đại gia thấy không khỏe, vậy tôi đành tự mình giải quyết. 10 đồng. Bây giờ, ngay lập tức. Thực sự không có tiền mà. Không có tiền thì dễ thôi. Đại Mậu, tôi thấy cái máy khâu nhà họ Giả cũng được đấy. Chắc là trừ được 10 đồng. Giả Trương Thị, thấy Hứa Đại Mậu định vào nhà bê máy khâu thật, sốt của đến mức nhảy dựng lên. Đây là tiền dưỡng da của tôi mà. Giả Trương Thị cuối cùng đành bất lực móc tiền ra. Hội nghị toàn viện kết thúc trong cảnh hỗn loạn và tiếng khóc than của nhà họ Giả. Mọi người tản đi, chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ, nhận phần thưởng. Đồng hồ bỏ túi thôi miên cấp đại sư. Đêm đã khuya, mọi người trong tứ hợp viện đều đã say giấc, mà Bổng Cạnh ở trước cửa nhà họ Lâm đang lén lút định trộm đồ. Nhóc con, tự mình dâng xác đến thì đúng lúc. Để ta thử món đồ chơi mới này. Anh lấy chiếc đồng hồ bỏ túi ra lắc nhẹ. Tiếng kim dây chuyển động khe khẽ vang lên. Nóng quá thì cởi áo ra đi. Những lời giấu trong lòng hãy hét ra cho thoải mái. Giọng nói của anh rất nhỏ, nhưng cực kỳ có sức mê hoặc. Ánh mắt Bổng Cạnh dần đờ đẫn. Nóng, nóng quá. Cậu ta cởi sạch quần áo, trên mặt treo nụ cười ngây ngô, vừa chạy vừa gào thét lên trời.
Ngốc trụ cũng là bố tôi. Tôi có 2 người bố. Ngốc trụ nghe lời mẹ tôi đưa tiền và mang cặp lồng cơm cho tôi. Ông ấy chính là bố đẻ của tôi. Tiếng hét này đã đánh thức cả tứ hợp viện. Ngốc trụ vẫn đang bị phạt, đứng nghe thấy lời này thì mặt mày tái mét. Lần này tiêu đời rồi. Mấy chuyện gian díu giữa tôi và ngốc trụ đã bị con trai ruột vạch trần trước mặt cả viện. Đại gia là người tốt. Đại gia đã cho tôi 5 hào, bảo tôi rạch nát cửa sổ nhà họ Lâm. Tôi không có. Mày nói láo, giỏi thật. Vụ này chất lượng đấy. Giả Trương Thị chợt nhớ ra phương pháp dân gian ở quê là dùng nước tiểu đồng tử trừ tà, bê một bô nước tiểu đi ra. Cháu ngoan đừng sợ, bà nội đến cứu cháu đây. Bỗng cạnh nửa đêm đột nhập vào nhà trộm cắp, lại bị Lâm Văn Bân dùng đồng hồ thôi miên, khai sạch sành xanh chuyện mẹ ruột và ngốc trụ lén lút. Đang gào thét thì bị Giả Trương Thị dùng bô nước tiểu dội thẳng vào người. Văn Bân, cái chân này của chú căn bản không phải là tai nạn. Năm đó chỉ có một suất thợ bậc 8. Trước khi thi, chỉ có mình Dịch Trung Hải chạm vào cái máy đó. Chú vừa bước lên, máy đã cuốn chân chú vào. Chú phải về nhà dưỡng bệnh. Suất thợ bậc 7 và đám đệ tử dưới tay đều rơi vào tay lão ta. Chú Hai, ngủ đi. Năm đó lão ta nuốt bao nhiêu, cháu sẽ bắt lão ta nhả ra cả vốn lẫn lời. Ngày hôm sau cả tứ hợp viện như nổ tung. Hứa Đại Mậu thấy ai cũng kéo lại kể chuyện hăng say, nước bọt bay tung tóe. Về vở kịch hay tối qua, anh của tôi ơi, anh không thấy cảnh bồng cạnh tổng ngồng chạy lông nhông đâu. Miệng còn gào lên ngốc trụ là bố tôi. Ngốc trụ cuối cùng cũng cử động được, vừa ra khỏi phòng, mọi ánh mắt đều đổ dồn vào anh ta. Nhìn kia, bố của bồng cạnh ra ngoài kìa. Nhìn cái gì mà nhìn, nhìn nữa tao móc mắt chúng mày cho chó ăn bây giờ. Trụ tử, anh nuôi con người ta bao nhiêu năm nay, người ta nhận anh làm bố là chuyện đương nhiên mà. Anh phải vui mừng mới đúng chứ. Hứa Đại Mậu, bớt cái mồm lại. Ngốc trụ nắm chặt tay định ra tay, nhưng sau khi thấy anh em Lâm Văn Bân vừa ra khỏi cửa, liền khựng lại không dám động đậy. Hai anh em bị Dịch Trung Hải và Lưu Hải Trung chặn lại. Lâm Văn Bân, đứng lại, tối qua bồng cạnh bị chúng ta. Chắc chắn là do cậu giở trò sau lưng. Tôi là bác sĩ, để tôi dạy cho các người một bài học. Tình trạng tối qua của bồng cạnh trong y học gọi là chứng Hishidezil. Nói chẳng ra là do tâm lý bị dồn nén lâu ngày nên bộc phát ra thôi. Nó hét ngốc trụ là bố nó là bởi vì ngốc trụ quanh năm suốt tháng tiếp tế cho nhà nó. Còn việc nó hét đại gia đưa tiền bảo làm việc xấu, một đứa trẻ trong lòng nó làm sao có thể bịa ra lời mê sảng cụ thể như vậy được. Ánh mắt của mọi người ở đây đồng loạt chuyển sang nhìn chằm chằm vào mặt Dịch Trung Hải. Lúc này Tần Hoài Như và bồng cạnh đi ra, vừa định khóc lóc kể khổ. Anh ơi nhìn kìa, tối qua con chuột cống không mặc quần lại chui ra kìa. Nó còn nói muốn nhận chú ngốc làm bố và muốn ăn kẹo của bác cả nữa. Hứa Đại Mậu là người đầu tiên không nhịn được mà cười phá lên. Tiếp đó cả viện đều bùng nổ một trận cười nhạo. Gương mặt u sầu đã chuẩn bị sẵn của Tần Hoài Như lập tức đỏ bừng lên. Trụ tử, anh nói gì đi chứ? Ngốc trụ nhìn bồng cạnh, trong đầu toàn là câu ngốc trụ là bố tôi tối qua. Ấp úng thốt ra một câu, đại gia, chuyện này đúng là rất mất mặt. Ông, đại gia vội vã đuổi tôi đi như vậy là sợ tôi nhận ra điều gì khác sao? Ví dụ như cái chân của chú Hai tôi. Dịch Trung Hải nghe xong, đầu óc ông lên một tiếng, cả người lạnh toát. Hứa Đại Mậu phấn khích đến đỏ cả mặt. Thần y Lâm đỉnh quá. Chuyện hôm nay, tôi đảm bảo trước buổi trưa sẽ lan khắp nhà máy thép. Tôi chính là đài phát thanh của viện này mà. Đám đông dần tản đi, chỉ còn lại Dịch Trung Hải đang thất thần. Nếu cái chân của chú Hai có ẩn khúc thì nhất định phải điều tra tận gốc. Lâm Văn Bân và Hứa Đại Mậu đến phòng lưu trữ của nhà máy thép. Anh Tôn đang đọc báo à? Cho em hỏi chút, báo cáo tai nạn lao động của Lâm Ái Quốc ở xưởng cơ khí. Không tra được, một nhân viên chiếu phim bên ngoài như anh mà đòi đến tra hồ sơ bảo mật của xưởng chúng tôi sao? Lâm Văn Bân chỉ vào cái bình trà lớn của ông ta. Kỳ tử, tả dương, nhục thung dung, bồi bổ mạnh đấy. Tiếc là thuốc không đúng bệnh. Ấn đường bác đen sạm. Nói chuyện thì hụt hơi. Nếu cháu không nhìn nhầm, bác không phải bị thận hư, mà là dấu hiệu tiền xơ gan do uống rượu lâu ngày. Tôn chủ nhiệm run bần bật. Thời này xơ gan là bệnh nhà giàu. Đồn ra ngoài là cái ghế chủ nhiệm này của tôi bay màu luôn. Lâm Văn Bân lấy ra một lọ thuốc nhỏ. Đây là thuốc bảo vệ gan do cháu tự phối chế trị bệnh của bác. Tôn béo nhìn lọ thuốc đó, mắt sáng rực lên. Bệnh này của bác sợ nhất là ở những nơi không có ánh sáng. Tôn, chụp lấy lọ thuốc đó. Lâm đại phu, sau này nơi này anh muốn đến lúc nào thì đến. Tôn béo nói xong liền chạy biến vào kho hàng. Chưa đầy 2 phút đã cầm một tập hồ sơ da bò. Mang lại đây. Lâm đại phu, mời anh xem bao lâu cũng được. Lâm Văn Bân đeo găng tay nhận lấy tập hồ sơ. Trên báo cáo viết rành trắng đen. Nguyên nhân sự cố, máy móc cũ kỹ, dây xích bị đứt do mỏi kìm lại. Người chịu trách nhiệm, nhân viên bảo trì ca trực Lâm Ái Quốc. Người nghiệm thu, Lý Hoài Đức.
Dưới chữ ký của chú hai có dấu vết bị lưỡi dao cạo qua. Thấp thoáng thấy một chữ ký đã bị cạo đi. Đó là nét khởi đầu của chữ nghĩa. Lâm Thần Y, tờ đơn mua hàng kẹp bên trong này có gì đó không ổn. Bộ bánh răng chính xác là EC3. Tôi nhớ chỉ có những người vừa từ Liên Xô du học về ở phòng kỹ thuật mới có quyền ký tên điều phối thôi. Anh dẫn tôi qua đó. Phòng kỹ thuật nằm ở tòa nhà tận cùng trong nhà máy. Nhìn thấy người đang đứng ở cửa, Diệp Vĩ Minh còn chẳng buồn ngẩng đầu lên. Diệp công ngài bớt giận. Còn không cút tao lấy con đến ta tiễn chúng mày đi luôn bây giờ. Lâm Văn Bân tiến lên một bước. Diệp Vĩ Minh cả người sững sờ tại chỗ. Cậu biết tiếng Nga sao? Vòng điện suy giảm nhiệt của hệ thống truyền động thủy lực. Diệp công, chú giải tiếng Nga này của ông chết sai mất 2 chữ cái rồi. Bảo sao mô hình dữ liệu tính mãi không thông. Phân tích lực của trục chính này của ông cũng bị lệch rồi. Thật sự chế tạo máy tiện mới này theo dữ liệu này dùng không quá 40 tiếng đồng hồ. Linh cảm của nó sẽ giống y như đốt sống cổ đang gặp vấn đề của ông hiện tại vậy. Hứa Đại Mậu đứng bên cạnh nghe mà mồm há hốc không ngậm lại được. Trời đất ơi, Lâm Thần Y này không chỉ y thuật thông thần, đến cả tiếng nước ngoài cũng biết, lại còn biết xem bản vẽ. Cậu ta rốt cuộc là cái thứ gì vậy? Thần tiên hạ phàm sao? Phát hiện bệnh nhân Diệp Vĩ Minh bệnh trạng vượt mức quy định. Phương án điều trị, thực lực nghiền ép khiến Diệp Vĩ Minh bùng nổ ngay lập tức. Nói bậy bạ. Cậu một tên bác sĩ quèn thì hiểu cái gì gọi là cơ học máy móc, hiểu cái gì gọi là mỏi vật liệu. Đây là thiết kế mới nhất của chuyên gia Liên Xô đấy. Lâm Văn Bân đi tới trước bản vẽ lớn kia. Anh cầm lấy bút chì, tự mình vẽ lên phần để trống trên bản vẽ. Chỗ này của ông lực góc vuông quá cứng nhắc, đổi thành góc nghiêng 15 độ mô phỏng sinh học, có thể phân tán được 3 phần lực xung kích. Chỗ này thêm một rãnh đệm nữa, ứng suất sẽ có chỗ để giải tỏa. Diệp Vĩ Minh lúc đầu còn bĩu môi, nhưng cuối cùng cả người gần như dán chặt vào bản vẽ. Khi Lâm Văn Bân hạ nét cuối cùng, một phương án tinh diệu hơn bản gốc, gấp 10 lần đã bày ra trước mắt. Ngẩng đầu nhìn Lâm Văn Bân, cứ như nhìn thấy thần tiên hạ phàm vậy. Thông rồi, tất cả dữ liệu đều thông rồi. Đây đúng là một thiết kế thiên tài. Ông ta nắm chặt lấy tay Lâm Văn Bân. Thầy ơi, ngài tốt nghiệp đại học nào vậy? Thầy ơi, ngài đúng là thần của em. Bác sĩ ngoại khoa vào xưởng điều tra manh mối vụ án Dịch Trung Hải, lại bị chế giễu. Và trong túi, Lâm Văn Bân tự tay vẽ bản vẽ cơ khí và mặt bôm bốp. Ngài nhất định phải dạy em. Cầu xin ngài đấy, dạy ông thì được, nhưng tôi có một điều kiện. Lâm Văn Bân rút ra một tờ đơn thu mua. Nửa năm trước lô hàng này là do ông ký nhận. Nói cho tôi biết cuối cùng chúng được lắp lên máy nào rồi. Lô bánh răng đó không vào phân xưởng, mà bị Lý phó xưởng chừng nửa đêm gọi người kéo đi rồi. Điều trị thành công, nhận được phần thưởng, vẽ kỹ thuật cơ khí cao cấp, thông thạo khẩu ngữ tiếng Nga đỉnh cao. Diệp Vĩ Minh lấy ra một cuốn sổ nhỏ. Thầy ơi, đây là những chuyện bẩn thỉu mà Lý Hoài Đức đã làm. Còn có một người đi đứng không vững, khập khiễng ở trong trung viện. Dịch Trung Hải đang ngồi một mình tự lầm bầm. Văn Bân à, nghe nói hôm nay cháu đến khoa kỹ thuật. Diệp Vĩ Minh cứ khăng khăng có vấn đề học thuật, muốn nhận cháu làm thầy. Diệp Vĩ Minh có bốc phét thì cũng phải soạn nháp trước chứ. Cẩn thận kẻo lẹo lưỡi. Ông ta nói làm nhảm với cháu rằng việc lắp ráp bộ bánh răng tinh 6 mẫu EC3, dùng sai lắp ghép tính thế nào cũng không đúng. Cháu nghe mấy từ chuyên môn hiếm gặp này ở đâu ra thế? Trong viện có người nói, lô bánh răng đó bị người ta lén lút kéo đi rồi. Người đó đi đứng hơi khập khiễng, rất giống một người trong viện mình, một vị tiền bối đức cao vọng trọng. Tay Dịch Trung Hải run bắn lên. Rượu nhị a đầu đổ đầy ra quần. Ái cha nhất đại gia, đây là điềm báo của hội chứng Parkinson rồi. Tôi thấy không khỏe. Tôi về phòng đây. Trong phòng, Dịch Trung Hải ướt đẫm mồ hôi lạnh. Kẻ chết tiệt nào mà mồm mép lèo mép thế không biết. Lão ta từ dưới gối lôi ra một tờ cùng phiếu thu mua đơn lẻ. Phải lập tức liên lạc với Lý Hoài Đức mới được. Lão ta cuống rồi, thú vị đây. Chẳng bao lâu sau, một mùi thịt thơm phức bỗng chốc lan tỏa khắp trung viện. Anh ơi ăn cơm thôi. Có thịt, nhiều thịt lắm. Lúc này ở nhà họ Giả, bồng cạnh hít hà cái mũi, mắt phát ra tia sáng xanh. Cái bánh ngô trong tay Tần Hoài Như bỗng nhiên nghẹn ở cổ họng. Nực cười, ăn uống tốt thế này cũng không sợ bị trời phạt mà gãy tay sao? Đến cả Dịch Trung Hải khi nghĩ đến đĩa lạc giang trên bàn mình cũng tức đến phát đau. Văn Bân, hay là thôi đi cháu. Chỉ cần gia đình mình bình an vô sự là được rồi. Chú hai, tiền trợ cấp thương tật và suất làm việc của chú, cháu nhất định phải bắt lão ta nôn ra cả vốn lẫn lãi. Vậy hay là lấy lại công việc rồi cháu đi làm thay. Suất làm việc này chỉ bằng chúng ta bán thẳng đi. Anh ơi, bán công việc đó đi thì đổi được bao nhiêu con gà hả anh? Hỏng rồi, lão ta lục tung hòm xiềng, mặt xám như cho tàn. Xong rồi Văn Bân ơi, địa khí và phong khí của cái sân này biến mất rồi. Hi hi, lão lục trộm nhà. Lâm Văn Bân đỡ chú hai nằm xuống giường tử tế. Chuyện căn phòng cứ gác lại đã, tối nay cháu sẽ khiến chân chú có cảm giác trước. Anh vung kim xuống,
nhanh đến mức chỉ còn lại một vệt tàn ảnh. Chú hai, chú thấy thế nào? Nóng, nóng rồi, có kiến. Trong xương như có hàng vạn con kiến đang bò vậy. Lâm Văn Bân đưa một đơn thuốc cho Lâm Phương Phương. Bốc thuốc theo đơn này. Mấy thứ này ở tiệm thuốc có bán không anh? Xem ra anh phải đi chợ ma một chuyến rồi. Sáng mai loan tin ra ngoài là thu tiền chữa chân cho chú hai. Đang đợi tiền cứu mạng. 3 gian nhà chính phía Bắc này 200 đồng là bán. Anh điên rồi à? Căn nhà này ít nhất cũng đáng giá 800 đồng. Hơn nữa nhà mình mất phòng khí rồi, ai dám mua? Kẻ trộm phòng khí của nhà mình mới dám mua. Sáng sớm hôm sau, Lâm Văn Bân tìm đến Diêm Phụ Quý. Tam đại gia, cháu định bán 3 gian nhà chính phía Bắc đó đi, để lấy tiền chữa chân cho chú hai. 200 đồng mua 3 gian nhà chính phía Bắc. Đây không phải mua nhà, mà là nhận được tiền. Nếu Giả Trương Thị nghe mà mắt sáng rực. 3 gian này còn ít tiền quan tài có thể gom góp được. Cắn câu rồi. Cắn câu rồi, tối nay chắc chắn sẽ có cá mắc câu. Đêm đã khuya, một bóng đen lẻn đến trước cửa nhà Dịch Trung Hải, mà không hề phát hiện ra có một đôi mắt luôn nhìn chằm chằm mình. Nửa đêm không ngủ đi đưa đồ cho Nhất đại gia. Bỗng cạnh cả người cứng đơ. Tay Lâm Văn Bân cử động. Đã đến rồi thì tao cũng tặng mày một kim. Chân bỗng cạnh bùn rủn, suýt chút nữa quỵ xuống đất. Đi, vào trong đưa tin. Bỗng cạnh nhét một gói giấy dầu qua khe cửa, xoay người định chạy. Đợi đã, Lâm Văn Bân cố ý cao giọng. Về nói với bà nội mày, ngày mai đi cho sớm. Qua cái làng này là không còn cái tiệm này đâu. Bỗng cạnh cuống cuồng chạy về nhà mình. Chiều tối hôm sau, nồi đất trên lò than nhà họ Lâm sôi sùng sục. Mùi thơm ở tiền viện bay tới. Diêm Phụ Quý khịt mũi liên tục. Mùi này thơm quá xá. Thằng nhóc nhà họ Lâm này không định sống tiếp nữa hay sao? Lâm Tiểu Tiểu nói với giọng mèo máu. Anh cho ai ăn thế? Em không chịu đâu, nhà mình còn chẳng đủ ăn nữa là. Ngoan nào. Bát này không phải cơm, mà là mồi đấy. Không nỡ bỏ cái đùi gà này thì làm sao bẫy được con sói xám tham ăn kia. Vậy anh đi nhanh về nhanh nhé. Đừng để người ta gặm luôn cả bát. Lâm Văn Bân bưng bát canh gà nóng hổi, đi thẳng tới chỗ Diêm Phụ Quý. Ô, Văn Bân đấy à? Bát canh này, mùi vị này đúng là chuẩn bài. Định mang cho ai nếm thử thế? Diêm Phụ Quý dán mắt vào bát canh gà. Ý tứ trong lời nói chính là mau đưa cho tôi, mau đưa cho tôi. Lâm Văn Bân vẻ mặt sầu khổ. Tam đại gia, lẽ ra bát canh này phải hiểu kính người có văn hóa như ngài. Nhưng lòng cháu đắng cay quá, cứ muốn bán nhà cứu nguy, kết quả khế ước nhà lại mất tiêu. Diêm Phụ Quý trong mắt dán chặt vào bát canh không thể rời đi. Văn Bân à, bắt trộm phải có bằng chứng. Viện mình là tập thể tiên tiến đấy. Tam đại gia, đôi mắt ngài chính là dây đa của viện mình rồi. Ngày chú hai cháu gặp chuyện, ngài có thấy ai lén lút quanh nhà cháu không? Để tôi nhớ lại xem nào. Già rồi nên chỉ nhớ kém. Đây là chuyện tốn não làm đấy. Thế thì thôi vậy, bát canh này để lại cũng thiêu. Cháu mang đi đổ cho chó ăn. Đừng, tôi nhớ ra rồi. Não thông rồi. Lão ghé sát đầu vào tai Lâm Văn Bân. Hôm đó mưa to, có một cái bóng dáng tròn như cái lu thừa lúc hỗn loạn lẻn vào nhà cháu. Dáng người như cái lu thì ngoài Giả Trương Thị ra, còn tìm được người thứ hai sao? Lâm Văn Bân trở về hậu viện. Anh ơi, lão già đó uống canh của em có thể đi vặn gãy chân lão không? Đã nhận đồ của anh thì vở kịch bán nhà ngày mai, nhân vật chính nhất định phải là ông ta. Lúc này tại nhà họ Giả ở Trung Viện, hi hi. 200 đồng à, mơ đẹp đấy. Chỉ cần đợi cái thằng phế vật đó hẹo thì căn nhà này là của nhà họ Giả tôi. Sáng sớm hôm sau cả tứ hợp viện xôn xao hẳn lên. Điên rồi sao? 3 gian nhà chính phía Bắc mà bán có 200 đồng. 200 đồng đấy. Đây không phải bán nhà, mà là tự cắt thịt mình rồi. Đỏ mắt thì có ích gì? Không có khế ước nhà thì đó chỉ là tờ giấy lộn thôi. Thấy mẹ quá con coi các người. Thật sự đáng thương. Nhà này tôi mua. Video xem trước đã cập nhật. Lâm Văn Bân bán rẻ tài sản để bắt trộm. Giả Trương Thị tham rẻ nên đã cắn câu. Thấy mẹ quá con coi các người. Thật sự đáng thương. Căn nhà này tôi mua. Đây là chuyện tốt sao? Mau ký tên điểm chỉ đi. Lấy tiền chữa chân cho chú hai cháu là việc quan trọng. Lâm Văn Bân vẻ mặt sầu khổ. Nhưng khế ước nhà cháu mất rồi. Không có khế ước thì không sang tên được. Cháu sợ sau này dây dưa với bà lại mất hòa khí. Giả Trương Thị trợn ngược đôi mắt tam bạch lên. Sang tên cái gì? Ký tên cái gì? Bảo cháu cầm tiền thì cứ cầm đi. Nói nhảm cái gì thế? Văn Bân, trường hợp đặc biệt thì xử lý đặc biệt. Khế ước nhà sau này tìm thấy thì bổ sung thủ tục sau cũng vậy. Không được. Làm việc gì phải ra việc đó. Giấy trắng mực đen không thể sai được. Trừ khi người mua bây giờ có thể đưa khế ước nhà ra, để chứng minh căn nhà này vốn dĩ phải là của bà ta. Lão nương hôm nay sẽ cho mày hết hy vọng luôn. Bà ta ở trước mặt cả viện, rút ra tờ khế ước nhà họ Lâm đã ố vàng. Mở to đôi mắt chó của mày ra mà nhìn cho kỹ. Khế ước ở đây. Bây giờ có thể ký rồi chứ? Các vị hàng xóm láng giềng đều thấy rồi đấy. Khế ước nhà họ Lâm tôi vừa mất hôm qua. Hôm nay bà già đã tìm thấy rồi. Anh quay sang nhìn Dịch Trung Hải, mặt mày đã tái mét. Nhất đại gia, ngài vừa nói là phải xử lý đặc biệt. Tang vật đã lòi ra rồi.
Là nên theo quy định của viện mình, hay là mời các đồng chí đồn cảnh sát qua đây ngồi chơi? Ái cha, tôi nhớ ra rồi. Đêm hôm kia tôi dậy đi vệ sinh, tận mắt thấy một bóng đen to như cái lu lẻn vào nhà họ Lâm. Lần này mặt Dịch Trung Hải trắng bệch hoàn toàn. Giả Trương Thị bèn ngồi bệt xuống đất, bắt đầu dùng chiêu cũ là ăn vạ. Tôi không sống nổi nữa rồi, bắt nạt mẹ góa con cô chúng tôi, thiên lý ở đâu cơ chứ? Khế ước này là tôi nhặt được, ở trên đường. Lâm Văn Bân cầm lấy 200 đồng trên bàn, trực tiếp đút vào túi, trộm đồ. Số tiền lớn thế này, theo đúng quy định thì đưa đến đồn cảnh sát cũng đủ mối bóc lịch 10 năm rồi. Nhưng nể mặt nhất đại gia, chúng ta giải quyết riêng 200 đồng này, coi như là tiền phí tổn thất tinh thần vì bà trộm làm em gái tôi sợ hãi. Khế ước trả tôi, tiền tôi thu. Giả Trương Thị trợn mắt, tức đến mức suýt ngất xỉu. Tiếp theo sẽ đến lượt Lý Hoài Đức, kẻ luôn gây khó dễ tiền trợ cấp của chú Lâm Văn Bân xoay 200 đồng ra đến từng tờ một. Đây nào phải đến tiền, rõ ràng là đang đâm dao vào tim gan lão nương mà. Văn Bân, làm người nên biết tha thứ thì hãy tha thứ. Trả lại tiền cho người ta đi. Cái bài đạo đức giả này diễn đúng là thuần thục thật. Nhất đại gia, ngài là thợ nguội bậc 8, ngài có hiểu luật không? Xâm nhập gia cư bất hợp pháp để số tiền lại cực lớn, đây là tiền bồi thường để được bãi nại. Nói đoạn, anh bỗng nhiên định nhét tiền lại vào tay Dịch Trung Hải. Hay là tôi trả tiền lại cho ngài, chúng ta bây giờ đi đồn cảnh sát luôn. Chuyện này ít nhất cũng phải đi tù 10 năm trở lên, lại còn phải đi vùng Tây Bắc mà ăn cát đấy. Nhất đại gia, tôi thấy Văn Bân nói đúng đấy. Vì danh dự của đại viện chúng ta, chuyện này nhất định phải giải quyết nội bộ. Lâm Văn Bân lấy giấy bút ra, xẹt vài đường đã viết xong một tờ giấy cam đoan. Để mọi người yên tâm, tiền này cháu không lấy không. Ba già điểm chỉ vào đây đi. Giả Trương Thị không muốn điểm chỉ, nhưng nhìn vẻ mặt khinh bỉ của hàng xóm xung quanh, chị đành run rẩy ấn vân tay vào hộp mực đỏ. Nhất đại gia, ngài cũng ký tên lên đây đi. Nếu ngài không ký, thì chúng ta cứ đi đồn cảnh sát một chuyến vậy. Đừng đi. Nét bút này hạ xuống, Dịch Trung Hải tôi cũng trở thành người làm chứng cho vụ bê bối này. Nhưng nếu không ký thì tôi còn mang tội bao che nữa. Lão ta nặng nề ký tên mình xuống. Tiểu, chúng ta phát tài rồi. Ngày mai chúng ta mua trước một con ba ba, rồi mua thêm 2 cân thịt ba chỉ ngon nhất, lại mua thêm cái đài radio cho chú hai giải khuây. Đây đều là tấm lòng của bà già cả. Chúng ta phải tiêu cho thật ách vào. Cảm ơn bà già xấu xa. Giả Trương Thị nghe xong lộn ruột, tức đến ngất lịm đi. Đợi đám đông giải tán, Lâm Văn Bân tìm đến Hứa Đại Mậu đang nấp ở góc xem kịch. Đến xưởng, anh đem chuyện Nhất đại gia ký tên điểm chỉ làm chứng, kể cho mấy đứa mồm loa mép dại ở phòng tuyên truyền nghe nhé. Chiêu này của ngài đúng là giết người không dao mà. Chuyện này mà truyền ra ngoài, Tân Hoài như còn mặt mũi nào mà làm việc ở phân xưởng nữa. Dịch Trung Hải đúng là tiền thoái lưỡng nan. Trở về phòng đóng cửa lại, phát hiện ký chủ bảo vệ tài sản gia đình thành công và trừng trị mạnh tay kẻ ác, nhận được phần thưởng sách nắn xương bậc thầy. Đến tối, Dịch Trung Hải gõ cửa phòng Long Lão Thái Thái. Ngày hôm sau, Lâm Văn Bân gọi Hứa Đại Mậu đi đến cửa hàng ký gửi lớn nhất trong thành phố. Chiều tối hai người trở về, Hứa Đại Mậu vác đài radio, Lâm Văn Bân tay trái xách thịt ba chỉ, tay phải xách con ba ba. Trời à, đây là cắt đứt luôn tiền quan tài của nhà họ Giả rồi. Có đồ ăn ngon mà không biết hiếu kính. Cái thân già này thật đúng là không biết phép tắc. Long Lão Thái Thái chẳng coi mình là người ngoài, ngồi phịch xuống ghế. Vân Bân à, bà ngửi thấy mùi là sang ngay đây. Lấy thêm cho bà đôi đũa. Bà nếm thử xem mặn nhạt thế nào giúp các cháu. Lão Thái Thái, có phải bà đi nhầm cửa rồi không? Đây là nhà họ Lâm, không có cơm cho bà, cũng chẳng có dư đũa đâu. Cái thằng danh con này, ta là lão tổ tông của cái viện này, ăn miếng thịt của mày là nể mặt mày đấy. Kính lão là kính bề trên nhà mình. Bà là ai mà đòi có quan hệ với nhà họ Lâm tôi? Tại sao tôi phải nuôi tổ tông của người khác? Cút xéo đi. Nếu lão Thái Thái đã không chịu đi thì tôi cũng chẳng tiễn. Bát canh này tôi thả đồ cho chó ăn. Cho nó ăn xong còn biết vẫy đuôi. Mày cứ đợi đấy cho ta. Chỉ sau một đêm, người trong viện đều đã học được cách kẹp đuôi mà làm người. Sáng hôm sau, Dịch Trung Hải đi ra ngoài, cố ý ho khan 2 tiếng, muốn tìm lại chút uy nghiêm. Đúng lúc Lâm Văn Bân cũng từ hậu viện đi ra. Văn Bân chào buổi sáng nhé. Nhất đại gia chào buổi sáng. Ái chàng ngài bị sao thế này? Đại nghĩa diệt thân, trong lòng xúc động quá nên cả đêm không ngủ ngon à? Cậu, lúc này ngốc trụ chuẩn bị đi làm ở nhà máy cán thép, thì bị một bóng người chặn lại. Trụ tử, nhà chúng em không sống nổi nữa rồi. Sao thế này? Ai bắt nạt em nói anh nghe. Anh đi chút giận cho em, nhà em bị bắt nạt. Hắn lấy đi 200 đồng em cũng đành chịu. Nhưng hắn không nên làm lão tổ tông tức giận chứ. Hắn dám chỉ tay vào mũi lão thái thái bắt người ta cút đi. Cái gì? Làm phản rồi sao? Dám ở trong viện bắt nạt lão tổ tông. Lâm Văn Bân, cái thằng gan to bằng trời này,
Đến cả lão tổ tông mà mày cũng dám chửi. Anh Trụ à, em thấy dạo này hỏa khí của anh lớn quá. Đây không phải chuyện tốt đâu. Bớt nói nhảm đi, hôm nay ông đây sẽ cho mày biết. Tại sao hoa lại hồng như thế? Đừng vội, tôi thấy ấn đường anh đen kịt, dưới mắt không có tình. Đây là điểm báo thận thủy bất túc, kinh kỳ ngoại tiết đây. Mày đang nói tiếng Chim gì thế? Nói đơn giản là cái thân xác này của anh sớm đã giống tuyết rồi. Đời này em là đừng mong có con nữa. Đây là điểm báo tuyệt hộ đấy. Ầm một tiếng, mặt ngốc Trụ trở nên trắng bệch. Chuyện này, đến chính mình còn phải lén lút đến phòng khám nhỏ để hỏi. Sao hắn lại biết được? Mày nói bậy, mày chủ éo tao. Tôi có nói bậy hay không trong lòng anh tự hiểu. Có rảnh thì đến bệnh viện mà khám khoa nam đi. Để muộn chút nữa thì thần tiên cũng không cứu nổi anh đâu. Anh ơi, sao anh ta không cử động nữa? Bị anh điểm huyệt rồi ạ. Mày trù tao, hôm nay ông đây sẽ xử lý mày luôn. Đây là có người muốn cướp đồ ăn của mình sao? Hệ thống thăng cấp. Mở rộng chức năng hệ thống. Điều trị bất kỳ căn bệnh nào cũng có thể nhận được phần thưởng. Phát hiện ký chủ giáo huấn thành công. Kẻ xấu Hà Vũ Trụ nhận được phần thưởng. Một lọ dược tế chân ngôn. Tích phân, dược tế chân ngôn. Đây đúng là một món đồ lợi hại. Video xem trước đã cập nhật.